Các bạn có để ý là xem phim Mỹ người ta ăn thì cái gì người ta cũng chấm tương cà hay không? Nó nằm cạnh bên muối, tiêu và đôi khi là mù tạt. Và chỉ cần đồ ăn vừa được mang ra, nhiều người Mỹ sẽ ngay lập tức với tay lấy chai tương cà, bóp một ít ra đĩa. Khoai tây chiên thì chấm tương cà đã trở thành hình ảnh quen thuộc đến mức nếu mà thiếu nó, nhiều người Mỹ cảm thấy như bữa ăn của họ chưa hoàn chỉnh. Thống kê cho thấy gần như 97% gia đình Mỹ có ít nhất một chai tương cà trong nhà bếp. Và mỗi năm người Mỹ tiêu thụ hàng trăm triệu chai tương cà, tương đương khoảng 600 cho đến 700 triệu kg tương cà. Và nếu tính theo từng gói nhỏ ở trong các nhà hàng thức ăn nhanh, con số có thể lên đến 10 đến 12 tỷ gói tương cà mỗi năm. Điều đó khiến tương cà trở thành một trong những loại gia vị phổ biến nhất ở Mỹ. Nhưng điều thú vị nằm ở chỗ, tương cà không sinh ra ở Mỹ, thậm chí ban đầu nó không phải là nước chấm và càng bất ngờ hơn, nó từng được bán như một loại thuốc chữa bệnh. Câu chuyện của tương cà là một câu chuyện vòng quanh thế giới kéo dài hàng trăm năm. Nhiều người thì tưởng rằng tương cà là phát minh thuần Mỹ, nhưng nếu lần ngược lại lịch sử, nguồn gốc của nó lại nằm ở châu Á, cụ thể là ở Trung Quốc và Đông Nam Á, bao gồm cả Việt Nam chúng ta. Loại nước sốt này được sử dụng phổ biến trong các cảng biển ở Trung Quốc khoảng thế kỷ 17. Thành phần của nó gồm có cá lên men, muối, các loại gia vị, hương vị rất đậm, mặn và có mùi cũng rất mạnh, giống như sự kết hợp của nước mắm và xì dầu. Vào thời kỳ đó, thương nhân châu Âu, đặc biệt là người Anh, bắt đầu mở rộng hoạt động buôn bán sang châu Á. Họ ghé các cảng ở Trung Quốc, Malaysia, Indonesia và họ rất ấn tượng với loại nước sốt này. Nó có một ưu điểm lớn, đó là bảo quản lâu, hương vị mạnh và dễ dùng để nêm nhiều món ăn. Các thủy thủ và thương nhân Anh mang công thức nước sốt này về châu Âu cuối thế kỷ 17. Nhưng khi trở về Anh, họ gặp một vấn đề rất thực tế, đó là những nguyên liệu gốc như cá lên men kiểu châu Á thì không dễ tìm. Thế là người Anh bắt đầu làm điều mà con người vẫn luôn làm trong lịch sử, tự chế biến lại công thức của mình. Phiên bản tương cà đầu tiên tại châu Âu thì thực ra không hề có cà chua. Người Anh đã thử nghiệm đủ loại nguyên liệu khác nhau để tạo ra loại nước sốt tương tự. Họ dùng nấm, quả óc chó, cá cơm, hàu và nhiều loại gia vị khác. Trong một số sách nấu ăn của Anh đầu thế kỷ 18, tương cà được mô tả là một loại nước sốt đậm, đặc, mặn và dùng để nêm thịt. Phiên bản nổi tiếng nhất thời đó là tương cà nhưng thực ra làm từ nấm. Loại này có màu nâu sẫm và có vị rất mạnh. Nó không giống với tương cà đỏ mà chúng ta quen thuộc ngày nay. Thực tế, nếu bạn nếm tương cà châu Âu vào khoảng này, có lẽ bạn sẽ cảm thấy nó giống nước tương hoặc nước sốt nêm thịt hơn là nước chấm. Cà chua chỉ xuất hiện trong công thức tương cà sau này, khi loại cà này đã bắt đầu phổ biến ở châu Âu. Cà chua thì vốn có nguồn gốc từ Nam Mỹ và được người Tây Ban Nha mang về châu Âu sau các cuộc thám hiểm thế giới mới. Tuy nhiên, trong một thời gian dài, người châu Âu lại không dám ăn cà chua. Nguyên nhân là vì cà chua thuộc họ thực vật cùng với một số loài cây độc. Vì vậy, nhiều người tin rằng cà chua có thể gây ngộ độc. Phải đến đầu thế kỷ 19, cà chua mới được chấp nhận rộng rãi trong ẩm thực châu Âu và Mỹ. Khi đó, một số đầu bếp bắt đầu dùng thử cà chua làm nguyên liệu cho tương cà. Một trong những công thức tương cà chua đầu tiên được ghi nhận là vào năm 1812 do một nhà khoa học thực phẩm người Mỹ công bố. Công thức này gồm cà chua, gia vị và rượu. Tuy nhiên, tương cà chua lúc đó vẫn chỉ là một loại nước sốt thủ công, nó chưa phổ biến rộng rãi và rồi câu chuyện đã bất ngờ xảy ra. Vào khoảng thập niên 1830, tương cà bỗng bước vào như một vai trò cực kỳ kỳ lạ trong lịch sử của nó. Thay vì chỉ là một loại nước sốt ăn kèm, có người bắt đầu quảng bá nó như một loại thuốc chữa bệnh. Người đứng sau câu chuyện này là John Cook Bennett, một bác sĩ sống tại bang Ohio của Mỹ. Ông Bennett tin rằng cà chua có nhiều lợi ích cho sức khỏe, đặc biệt là với hệ tiêu hóa. Ông cho rằng cà chua có thể giúp làm sạch cơ thể và cải thiện hoạt động của dạ dày. Từ ý tưởng đó, ông bắt đầu quảng bá tương cà chua như một loại thuốc. Ông tuyên bố rằng ăn tương cà có thể giúp chữa bệnh liên quan đến tiêu hóa như là tiêu chảy, khó tiêu, vàng da và đau dạ dày. Trong các bài viết và quảng cáo của mình, ông mô tả cà chua như một loại thực phẩm chữa bệnh tự nhiên. Nhưng ông Bennett này không chỉ dừng lại ở việc khuyên mọi người ăn tương cà chua trong bữa ăn. Ông còn nghĩ ra một cách mới để bán sản phẩm này. Ông nghiền cà chua thành dạng cô đặc rồi làm thành viên thuốc cà chua. Những cái viên này được bán giống như thuốc uống ngày nay. Người ta chỉ cần nuốt viên thuốc thay vì phải ăn cả bát tương cà. Nghe giống như cái kẹo rau củ Kera. Ở thời điểm đó, những viên thuốc cà chua này được xem như một dạng thực phẩm chức năng. Khái niệm thực phẩm chức năng ngày nay rất phổ biến, nhưng thế kỷ 19 nó gần như là một trào lưu mới. Để hiểu vì sao ý tưởng này có thể lan rộng, cần nhìn vào bối cảnh nước Mỹ thời đó. Thế kỷ 19, nước Mỹ bùng nổ với những loại thuốc gia truyền bán tự do. Đây là những sản phẩm được bán như thuốc chữa bệnh nhưng thực ra không cần kiểm chứng khoa học và cũng không bị kiểm soát chặt chẽ. Nước nào rồi cũng phải đi qua cái thời kỳ này. Các công ty hoặc cá nhân có thể sản xuất một loại thuốc, đặt cho nó một cái tên hấp dẫn, rồi quảng cáo rằng nó chữa được rất nhiều bệnh. Những quảng cáo kiểu này xuất hiện dày đặc trên báo chí thời đó. Có những loại thuốc thì tuyên bố chữa được đau đầu, đau bụng cho đến bệnh phổi.
Trong bối cảnh như vậy, viên thuốc cà chua của Bennett đã nhanh chóng trở thành một trào lưu. Người ta tin rằng chỉ cần uống những viên này thì hệ tiêu hóa sẽ khỏe mạnh hơn. Trong vài năm, viên thuốc cà chua và tương cà chữa bệnh được bán khá phổ biến. Một số công ty thậm chí còn bắt đầu sản xuất các sản phẩm tương tự để kiếm lợi nhuận. Tuy nhiên, khi các nhà khoa học và bác sĩ khác bắt đầu nghiên cứu kỹ hơn, họ nhận ra rằng những lời quảng cáo này không có cơ sở rõ ràng. Cà chua đúng là có lợi cho sức khỏe, nhưng việc tuyên bố rằng tương cà có thể chữa bệnh là phóng đại quá mức. Đến cuối những năm 1840, trào lưu coi tương cà như một loại thuốc dần biến mất. Người ta không còn bán viên thuốc cà chua nữa và tương cà cũng không còn được quảng cáo như một loại thuốc chữa bệnh. Nhưng điều thú vị là tương cà không biến mất cùng với trào lưu đó. Sau khi rời khỏi ngành dược, nó quay trở lại vị trí vốn có của mình, một loại nước sốt ăn kèm. Và chính từ đó, tương cà bắt đầu hành trình trở thành một trong những loại gia vị phổ biến nhất trong ẩm thực Mỹ. Nhưng có một vấn đề lớn, đó là tương cà từng rất nguy hiểm. Bởi vì tương cà thế kỷ 19 không giống sản phẩm an toàn ngày nay. Vì chưa có tủ lạnh và công nghệ bảo quản hiện đại, tương cà sẽ bị hỏng hoặc mốc. Để kéo dài thời gian sử dụng, nhiều nhà sản xuất bắt đầu thêm vào các chất bảo quản nguy hiểm. Một số chai tương cà thời đó có thể chứa các chất gây hại cho sức khỏe nếu sử dụng lâu dài. Chính vì vậy, tương cà trong giai đoạn đầu của lịch sử không phải lúc nào cũng là các món an toàn. Và rồi một nhân vật xuất hiện thay đổi hoàn toàn câu chuyện này. Vào năm 1876, một doanh nhân người Mỹ có tên là Henry Heinz đã phát triển một công thức tương cà hoàn toàn mới. Ông quyết định sử dụng cà chua chín đỏ, thêm giấm và đường để tạo ra hương vị cân bằng. Quan trọng hơn, ông không sử dụng các chất bảo quản độc hại. Giấm và đường giúp tương cà có thể bảo quản lâu mà vẫn an toàn. Ông cũng rất thông minh trong marketing. Trong khi nhiều công ty khác dùng chai màu tối để che giấu chất lượng kém, ông lại chọn chai thủy tinh trong suốt. Điều này gửi đi một thông điệp rất rõ ràng, sản phẩm của ông sạch và đáng tin cậy. Chiến lược này thành công rực rỡ, tương cà của ông nhanh chóng trở thành sản phẩm nổi tiếng khắp nước Mỹ. Đầu thế kỷ 20, tương cà trở thành một loại gia vị phổ biến, nhưng phải đến sau Thế chiến thứ hai nó mới thực sự bùng nổ. Thời kỳ này, nước Mỹ chứng kiến sự phát triển mạnh của đồ ăn nhanh, hamburger, hot dog và khoai tây chiên trở thành những món ăn phổ biến. Tương cà với vị chua nhẹ, ngọt và mặn trở thành loại nước chấm hoàn hảo cho những món ăn này. Các chuỗi nhà hàng như McDonald's hay là Burger King phục vụ tương cà gần như là mặc định. Chỉ cần gọi một phần khoai tây chiên, bạn sẽ nhận được vài gói tương cà đi kèm. Dần dần, tương cà trở thành một phần của văn hóa ẩm thực Mỹ. Nhưng tại sao nó lại rất hợp với người Mỹ? Một lý do quan trọng nằm ở vị giác. Tương cà là sự kết hợp gần như hoàn hảo của nhiều vị cơ bản: ngọt từ đường, chua từ giấm, mặn từ muối và umami từ cà chua. Sự kết hợp này khiến tương cà rất dễ ăn và kích thích vị giác. Nó có thể làm tăng hương vị của nhiều món ăn, đặc biệt là các món chiên hoặc là nướng. Đó là lý do vì sao tương cà có thể đi kèm với rất nhiều loại, từ khoai tây chiên, hamburger cho đến trứng, xúc xích hay là thịt. Ngày nay thì tương cà không còn được quảng cáo như thuốc nữa, nhưng với hàng trăm triệu chai được tiêu thụ mỗi năm, nó vẫn giống như một liều gia vị quen thuộc trong cuộc sống của người Mỹ. Một chai tương đỏ đơn giản trên bàn ăn thực ra chứa đựng cả một câu chuyện lịch sử kéo dài hàng trăm năm, đi qua nhiều nền văn hóa khác nhau trước khi trở thành biểu tượng của ẩm thực Mỹ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.